Hello, chào mừng mọi người trở lại với channel của mình. Hôm nay mình sẽ tiếp tục tựa game Sherlock Holmes, tội ác và trừng phạt. Let's go. Hôm nay đến vụ án thứ 6, Half Moon Walk. Half Moon là nửa vầng trăng, trăng bán nguyệt. Đoạn đường nửa vầng trăng. Giờ mình đi tới cái chỗ Half Moon nha. Đây là sao ta? Street trước ha. Tới Half Moon Street để coi cái vụ án là cái vụ án gì đã, xong rồi quay Scotland Yard sau. Ủa, hiện tượng nó nằm đâu vậy? Mang đó vô gia cư hả? Half Street. Đây hả? Bây giờ là vụ án nó nằm ở ngoài trời à? Please, gentlemen, leave the scene now. Oh, Mr. Holmes, is that you? Good evening, Constable... Constable Marrow. I was here with Inspector Aberline during the Ripper case, Mr. Holmes, back in '88. But then this is nothing like that case. With this one, we've got the murderer, the weapon, and the statements, which speak for themselves. Of course, Marrow. But you know that appearances can sometimes be deceiving. Cái vụ này ông thanh tra là người khác à? Who were the victims? The two men here, both shot. The stat fellow was Brian Vercotti, a well-known ruffian. The other, Kenneth Butler, a jeweller by trade. Người buôn đá quý hả? Hai thằng có vẻ rất là đô, có vẻ như là dân cũng thuộc dạng là áo đen á. You spoke of statements. You have witnesses? Well, I was there, so I gave my own statement. And then there were two other witnesses who said they saw the killer Chapman. Mr. Turner, a gentleman who lives in that flat over there. And Polly Powell, a flower seller, who was over at the far side of the street. Hai nhân chứng luôn hả? So, Constable Marrow, I should be delighted to hear your testimony. I was standing at the north side of Half Moon Street. That was the side that you came from. But you would have been unable to observe this part of the street, where we are standing now. That is correct. But I saw the two victims slowly enter Half Moon Street, and then shortly after, the fireworks started. A few minutes after that, the fellow Chapman rushed towards me and ran into Half Moon Street. Please continue. I didn't pay attention, but suddenly I heard a woman's cries and police whistles on the other side of Half Moon Street. I rushed over there and I saw the two dead bodies on the ground. When I reached Whitechapel Street, I saw Leighton Chapman. He'd been caught by two police constables. Nhiều quá vậy. Did you hear the shots? I didn't hear any shots. The fireworks were all over the sky. They were so loud I couldn't hear anything else. What were the fireworks in honour of, Constable? Well, today's Queen Victoria's birthday, Mr. Holmes. Yes, I appear to have lost track of the days. It is May now, of course. Constable Marrow, what else caught your attention while you were running through Half Moon Street? I saw nothing but rats, and I took the time to light every corner with my lamp. Did you happen to look up at Mr. Turner's window when you were on Half Moon Street at that time? Yes, I saw that the window was open, but no one was there. It was dark in the room. Constable, your statements have been of great value to me. Rồi bây giờ mình khám xét được. Nghe nói tới 2 người chết rồi mà. Mẹ. Làm sao một thằng nhóc mà giết được 2 người? Sao to? Thằng này nhìn như dân mafia của Ý. The bullet struck his head. This man didn't stand a chance. Một phát chết luôn đúng không? Một phát chết luôn xuyên sọ.
Túi có chìa khóa. This is an ordinary key. I wonder what kind of door it opens. Sharp object. Piece of wood. Một mảnh gỗ. A piece of wood that has stuck between the cobblestones. Let us take a closer look. Miếng gỗ hả ta? Hung khí gì đó. This shard of wood is quite new. Vết gãy này khá là mới. Nhìn nó gãy sao nó gãy gọn quá ha. Giống như bị chặt ra. A tattoo from Westgate Prison. The Cotty must have done some time there. Một cái hình xăm ở trong cái tù. He tried to stop the bleeding with his hand. Death Cố gắng cầm máu. was not instant. Vậy là ông này chết từ từ. The bullet penetrated his stomach. A Bắn xuyên qua bao dreadful tử. wound. Một cái vết thương rất là kinh khủng ha. Brian the Cotty suffered greatly. What a terrible way to die. Chung là cũng vật vã nó mới chết được. Rồi bây giờ mình coi nhiệm vụ lại coi. So the crime, investigate the crime scene. Talk to the witnesses. Nói chuyện với bọn nhân chứng. Khám nghiệm hiện trường, mình nói chuyện với bọn nhân chứng. A fairly long pole with a forked end. Một cái ống. A fairly long pole Một cái ống. with a forked end. Một cái ống dài mà có cái móc. Móc ngay đầu. Rồi bây giờ cái này giống như một cái góc đường quá ta. Phía bên này là có, phía trên kia là có một nhân chứng, phía ngoài này có một nhân chứng khác đúng không? Là cái bà bán hoa. Ủa? Ở đây. Hồi nãy nó chỉ cái nhân chứng kia ở đâu ta? Nói chuyện với mấy nhân chứng. Một nhân chứng là ở trên nhà, một nhân chứng là bán hoa nào đó ngoài đầu đường này. Này nè. Polly Powell. Mrs. Powell? Powell. What do you want? My name is Sherlock Holmes. I'm assisting the police with their investigation of the crime that took place this evening. Well, I've already gave my testimony. Very well. Cái bà này y chang như cái bà ở trong cái bà lady mà ở vụ án thứ tư á. Nó làm cùng một cái nét mặt luôn ha. Could you tell us everything that you may have seen or heard? Yes. I was selling my flowers as usual, and then the fireworks began in honour of Queen Victoria. I enjoyed those. But then, all of a sudden, a young lad ran out of Half Moon Street and stopped just by me. He had a gun in his hand. He was like a ghost and all covered in blood. It was dark, but I could see him because of the flashes from the fireworks. And then? I screamed as loud as I could. I knew that a policeman should be on duty in the vicinity. He had no time to escape. 2 constables got him. Then another constable came out from the very same street, and I heard him talking of a horrible murder. Một người cầm súng chạy lại ngay chỗ bả hả? Mrs. Powell, did you hear the gunshots? I'm not sure. You know, what with the fireworks? Tại vì cái tiếng pháo hoa to quá, không có người nào nghe tiếng súng á. Did you see anyone else leaving Half Moon Street, prior to or at the time of the crime? No, sir, I did not. Even with all the fireworks, I was very attentive, as I'm always on the lookout for customers. Bả cũng không có thấy My ai khác thanks to hả? you, Mrs. Powell. Nhân chứng. Má cái vụ án lần này nó diễn ra ở ngoài trời, nghĩa là không có nghi phạm. Chỉ có nghi phạm duy nhất là cái thằng mà bị bắt thôi, nhưng mà đây, nhân chứng thứ hai ha. Gardner. Good evening, Mr. Turner. I heard Constable Marrow reply to you as Mr. Holmes.
Are you that detective gentleman? I've heard of you. And well, I know things about this evening. Excellent. Might we hear your story? Testimony. Could you tell us everything that you may have seen or heard? I was already in bed when the fireworks started. Khi A mà few pháo moments hoa. after, I clearly heard two gunshots Ông này lại from nghe tiếng súng. outside. Please continue. I quickly got up and I grabbed the lamp from my nightstand and I rushed towards the window. I looked down and I saw two bodies. And there was a man with a gun who was standing nearby. Where exactly? Well, near this body. Did he notice you? I don't think so. He rushed towards Whitechapel Street without looking around. Ông này lại nghe tiếng súng, vô lý không? Ông này nghi ngờ nha. Mr. Turner, did you see anyone else in the street? No, I saw no one but that man, the murderer, the fellow they caught. Were the two shots you heard consecutive? Yes, there was a very short pause between them, and they sounded different somehow. It seemed to me that the second shot was louder than the first. That is an interesting comment. Cái súng thứ hai là ồn hơn cái súng đầu tiên nữa. Mr. Turner, what were your actions after you stepped up to the window? I was afraid that the man with a gun might return, so I stayed close to the window till I saw the policeman coming in the Half Moon from Whitechapel. Then I walked out to tell them everything I saw. Đánh giá, bà kia này không cho đánh giá mà ông này cho đánh giá ha. Chứng tỏ ông này có liên quan. Thiếu nút, cuộc sống nghèo khổ. Balaclava, Bremer, War, chiến tranh. Ông này là quân nhân, có tham gia chiến tranh, có nghĩa là ông có kỹ năng bắn súng. Yếu hả ta? You have helped us a great deal, Mr. Turner. Ok. Rồi, đã thẩm vấn xong. Rồi, mình đã thẩm vấn xong. Bây giờ mình đi về... Rồi, coi cái dữ kiện này có kết hợp được chưa ha. Cái dark window này nãy mình nghe không có kịp. Rồi, cái ông thanh tra, cái ông cảnh sát Marrow có chú ý tới tới cái cửa sổ của nhà Turner khi mà ông đi xuống cái xác chết. Không nhìn thấy hai cái bên cửa sổ, tại vì cửa sổ tối. Hai xác riêng biệt, hai nạn nhân không liên quan hả? Cái Turner view với lại dark window. Complete statement. Cái lời khai nó có sự lệch ha. Nãy mình đọc cái sub không kịp, mình không có hiểu. Rồi ngày Turner nói là ông ở bên cái cửa sổ cho đến khi cảnh sát tới. Nhưng mà cái lời khai này thì complete. Nói chung là nó có vấn đề khi mà so sánh với lời khai của Marrow. Là ông Constable này, là ông Marrow á, không thấy ai ở bên cửa sổ hết. Vì là hai người này khai khác nhau. Conflicting. Vậy là phải tìm hiểu, phải lục soát cái căn hộ của ông Turner. Talk to Mr. Turner and check his view from his flat. Ủa, ông già này là ông nào nữa? Turner hả? Ryan Turner. Nãy như còn mấy dữ kiện nữa, không biết còn kết hợp được không ta? Rồi, ok, bây giờ mình phải đi khám xét cái nhà của ông này. Tại vì lời khai của ông không hợp lý. Từ trên cửa sổ đó. Mr. Turner,
You have stated that you remained close by your window after the crime, is that correct? Oh, yes, Mr. Holmes. I stayed at my window until the policeman arrived to examine the dead bodies. Rồi, lên contradiction đúng không? That is very interesting, Mr. Turner. Constable Marrow stated that he did not see anyone at the window when he was running through Half Moon Street. Well, I think Constable Marrow and me, we might have been distracted by the whistles and shouts coming from Whitechapel. We could have missed each other somehow. You understand what I mean? It was a bit of a stressful moment, to tell you the truth, sir. Allow me to form my own theories, Mr. Turner. Would you mind showing me the view that you had from your window? Not at all, Mr. Holmes. Please, follow me. Yes, ông cho rồi, ông cho vô khám xét nhà. Ông này đi cân nhắc nữa hả? Mr. Turner appears to live very modestly. Cửa sổ nhìn xuống là cửa sổ nào? Chỗ này đúng không? So, that's the view Mr. Turner had when he opened the window. The dead body of Kenneth Butler. Có thể nhìn thấy hai cái Brian khác khá là rõ ràng đúng Vercotter's không? contorted corpse. Mr. Turner had a perfect view of the crime scene. He saw the bodies clearly, and Leighton Chapman standing over them. Là cái view của ông khá là rõ ràng ha. Làm xong được cái đó chưa? Mr. Turner. This kitchen knife is quite sharp. Đây ha. Trên table. Whipping. Chùi hả? Shred the paper. Đây có dấu There vết. are pieces of shredded paper scattered over the table. This kitchen knife was used to cut the paper. Con dao dùng để cắt giấy hả? Cái coi còn cái gì là lạ không ha? Rồi xong rồi lại nó chỉ cho ông một lần luôn. Nói chung là ông này có gì đó mờ ám rồi. Làm chứng tầm bậy tầm bạ rồi. Này đi xuống tầng dưới đúng không? The books on this shelf are in a mess. It looks as though Mr. Turner was trying to find something in a hurry here a short while ago. Ông mới tìm một cái gì đó trên đây. Thời gian rất là ngắn trước thôi. Một cái mảnh vỡ của cái miếng gỗ nè. A perfect match. So, Mr. Turner broke his stick when it became stuck between the cobblestones. He did not mention that he was so near to the victims. Ông này ở sát ngay cái xác luôn. Ông này ở sát hai cái xác. Mr. Turner was roused from his bed by the sound of gunshots. Ông nghe cái tiếng súng xong rồi ông bừng tỉnh dậy. Ông vung mền, ông chạy ra ông coi ha. Cái rèm này ghê quá vậy. Em lấy chỗ này làm screenshot. Rèm ghê quá, cái màu kinh. Ok, có vẻ là đủ dữ kiện để trao đổi với ông rồi. Chưa nữa hả? This fire is dying out. It was last tended to over an hour ago. Nó được đốt lên từ 1 giờ trước. Có trò. Có giấy bị đốt cháy nè. The papers are almost entirely burned. I am unable to see what's written here. Không thể nhìn thấy nó viết gì hết. These words are illegible. The papers were thrown into the fire just a short while ago. Mới quăng cái giấy vào trong đó hả? Ông cố gắng ông đốt cái gì đó.
dài quá. Ở đây tỉnh dậy trước nè. On the bed. Do something into fire. Cut paper with knife. Open the window trước hả? Ồ, mẹ còn ở dưới nữa hả? Do something must be. Oh no. Sao để tôi suy luận một nùi vậy được ta? Get up. Got up to the stick. Got up from bed. Got up from bed. Rồi để lại cái gậy. Do something into the night. Vậy là ở dưới này có tình huống nữa hả? Approach the body. Lấy cái gì đó. Vậy là không phải đứng quan sát mà là có chạy xuống nữa hả? Có chạy xuống lấy cái gì đó. Có nghĩa là không biết bắt đầu từ đâu luôn á. Không biết bắt đầu cái tình huống này từ chỗ nào, hay là từ chỗ ông tỉnh dậy ha. Tỉnh dậy. Đây là broken. Lúc something trước. Lấy cái gậy. À không. Lấy cái gậy trước xong rồi chạy ra đây coi đúng không? Open the window. Open the window. Open the window xong rồi đi xuống. Ngoài này là tới 3 hành động rồi đúng không? Look something off the stick. Approach the body. Rồi lấy cái cây gậy. Gậy xong rồi đặt cái cây gậy lại trên đó đúng không? Đây là nó stick. Hai cái hành động cùng chung một cái thì nó có look something. Chết mẹ rồi, mất cái hành động của mình rồi. Look something nè. Ngồi dậy look something, mở cửa. Rồi kiếm cái body là số 4. Xong rồi vào đây cất lại chỗ đó đúng không? Cắt cái này. Rồi quăng cái gì đó vào lửa. Đó, đúng không? Ngồi dậy nè. Lấy cái gậy. Ủa cái gậy để sẵn trên bàn hả? Mở cửa. Nhìn xuống thấy vụ án. Xong rồi đi xuống. Đi xuống ha. Đi xuống xong rồi bị kẹt cái gậy đó. Làm mất một mẫu cái đó. Rồi ông ra đây ông cắt cái tờ giấy. Rồi quăng vô đây. No, it didn't happen this way. Sao ta? Quay trở lại giường. Mở cửa. Tỉnh dậy. Cây gậy có sẵn, có nghĩa là ông phải tỉnh dậy xong ra cửa sổ luôn. Cây gậy có sẵn ngay kế giường ổng rồi. Ra cửa sổ nè. Xong rồi xuống đụng cái body.
Xong rồi lên đây mới cất cái cây gậy đúng không? Xong rồi cắt giấy, quăng giấy cất. Rồi, đi ra cửa sổ. Mở cửa ra nhìn xuống thấy cái đó. Chạy xuống coi. Rồi làm sao đó cái bị vướng cái gậy lại. Cố tình cướp một cái gì đó, tờ giấy. Kẹt cái cây gậy ở ngay giữa hai miếng gỗ. Xong rồi lên đây có cây gậy. Xong rồi qua bên đây cắt tờ giấy ra. Quăng tờ giấy vô lửa. Đúng không? Đúng rồi. So Mr. Turner used a book to hide an object that he found on Kenneth Butler's body. The question is, what did he find? Rồi ông tìm được cái gì đó. Thì ông giấu ở trên kệ sách. Bình. I can see prints from greasy fingers upon the cover of this book. Let us take a closer look. Kẹp gì đó vào trong sách Moby Dick. Well now, what a find! A precious jewel concealed inside a book. A bracelet with Một cái unique vòng. ram's head design. A distinctive feature of ancient Grecian artifacts, Người Hy Lạp. probably of the Hellenistic era. Từ thời Hellenistic, nhưng mà tại sao lại có cuốn sách mà có cái lỗ? À, ông cắt cuốn sách ra. Mấy ông này sao ông thao tác nhanh vậy ta? Ông cắt mấy cái phần giấy trong cuốn sách ra tạo thành một cái lỗ hổng ở giữa. Đó, xong rồi ông giấu cái vòng vô đó rồi ông đốt giấy. Oh shit, ông này, ông già này nguy hiểm phải. Chúng chôm được cái vòng liền luôn hả? Nhanh vậy? Già vãi Linh. Mr. Turner, how would it be possible for a man of advanced years, such as yourself, to rush from his bed to the window in a matter of seconds, as you have stated? Well, I'm able to move very quickly, despite my age, and when the situation requires it, Mr. Holmes. Đôi khi. Chọn cái nào ta? Well, I'm able to move very quickly, despite my age, and when the situation requires it, Mr. Holmes. Lim. Lim là cái gì ta? Lim là cái gậy hả? Của lim. Khập khiễng. Cái này chắc. I highly doubt that, Mr. Turner. I observe that you suffer a severe limp due to your injured right leg. It would have taken at least 10 seconds for you to approach the window. That means you could have easily missed something or someone in Half Moon Street during that time. You're right, Mr. Holmes. I could have missed something. But it did seem to me that everything happened so quickly. Oh, time can pull tricks on you. Nói thiệt đi ông And what nội. of everything else that you told us? Mr. Turner, it is vital that we have your complete and true statement. Mr. Holmes, I do assure you that the other things I said were most sincere. Vòng ha. Mr. Turner, you were not sincere with me. Not then and not now. But Mr. Holmes... This, Mr. Turner, does not look like anything that a poor man might possess. It is worth more than the home that you live in. I can explain. No, merely correct me if I am wrong. You saw Leighton Chapman through the window, but you also noticed a glittering object on the ground, this precious jewel. You walked down and took the bracelet from the body of Kenneth Butler, and when you heard the whistles, you hurried away. That broke your walking stick. It caught fast between the cobbles. Constable Marrow was unable to see you in the window, as you were climbing up the stairs on your way back to your flat. Upon returning home, you hid the precious jewel inside a book. Mr. Holmes, please don't send me to prison. I didn't do anything bad. I'm just a poor man. When I chanced upon the bracelet, I saw it as an opportunity to make a little money. I was desperate.
I only took the bracelet, that's Gọi all, là I hôi của swear. đúng không? You made a mistake by lying to me. But you are not a criminal. I believe that. Although I must return this bracelet to its rightful owner. Rồi, đã xong cái nhiệm vụ search cái căn hộ, tìm kiếm, lục soát cái căn hộ của ông Turner. Ông này đang nói xạo, lời khai của ông không có đúng. Rồi, điều tra cái vòng cổ này và tìm hiểu coi tại sao nó xuất hiện ở Hartman Street. Rồi, search archive. Rồi, hoàn thành công việc ở đây ha. Rồi, mình rút. Giờ mình qua bên Scotland Yard ha. Giờ chọn về Baker Street, tìm hiểu về cái vòng trước hay là về Scotland Yard? Mình nghĩ về Baker Street trước đi ha. Tìm hiểu về cái vòng trước. Rồi mấy thằng đó chắc nó đang buôn bán gì đó thôi mà. Một thằng thì là dân buôn trang sức. Rồi mình vô mình tìm kiếm về cái vòng. Có thể là phải tìm cái Encyclopedia. Antique golden bracelet. Decorated in white. Encyclopedia. Art and architecture. That is not the one. Đây. Tụi cũng đúng nữa. Rồi, đây cái vòng đến từ thời Hellenistic. Trong cái bộ sưu tập Hellenistic. Gồm có 5 món hả? Necklace, cái vòng, cái necklace, cái cổ tay, cái nhẫn. 5 đầu. 5 cái đầu dê này, 1 2 3 4 5. Một cái trên cái nhẫn, một cái trên cái vòng dây chuyền, một cái trên cái vòng tay. Làm từ vàng nguyên chất. Paramethylene. Mấy cái món này đã bị mất khỏi viện bảo tàng từ năm 1885. Here it is. I need to continue my research in my archives. Rồi bây giờ tìm cái bài báo. Năm 1885. Rồi những cái món này đã bị trộm khỏi cái viện bảo tàng Anh Quốc. Rồi cái cửa hàng này Kenneth Butler liên lạc với sở cảnh sát Scotland Yard, cung cấp những cái thông tin về cái món này. Rồi cảnh sát thì bắt được một cái thằng trộm chuyên nghiệp tên là Vincent Foley đang tẩu thoát ra khỏi London từ cái cảng. Rồi Vincent Foley thì từ chối nhận tội. Rồi những cái món này thì vẫn chưa được tìm Here thấy. it is. One of the victims, Kenneth Butler, was involved in the story of the stolen Hellenistic treasures. A visit to his pawn shop should tell me more. Kenneth Butler. Hai cái người chết tên gì vậy ta? Một ông, cái ông này là ông người chết tên là Kenneth Butler. Một ông là Brian Vercotti, nên mình tra thử cái từ bức tranh nha. Côn đồ. Ông kia là chủ tiệm đá quý. Rồi. Hình như là cái ông chủ tiệm đá quý thì ông cũng Kenneth Butler. Brian Rồi bây giờ mình sẽ
Rồi cái chìa khóa này khả năng cao là của ông Kenneth Butler, một trong hai ông. Trước khi tới cái shop thì mình nghĩ mình nên qua Scotland Yard trước để nắm thêm tình hình. Nắm thêm tình hình cái nghi phạm. Khám nghiệm tử thi chắc không cần đâu, tại vì 2 phát súng thôi mà. Đâu có trúng độc, đâu có cái Whatever brings đâu you có cái âm here so mưu gì. late at night? I'm interested in the case of young Leighton Chapman. He was arrested earlier this evening and accused of a double murder. I beg your pardon? That case is quite clear to the police. Or are there any new facts that we don't know about? Who knows, Inspector? Look, you are free to investigate, of course, Mr. Holmes. Chapman was arrested with a revolver in his possession, which you can find in the evidence room. The suspect himself is in custody. Did you find anything else on his person? A few personal belongings. Nothing particular, Mr. Holmes. Thank you, Lestrade. Let's start. Ok, giờ mình đi qua phòng vật chứng nè. Phòng để vật chứng. Ủa? À không, phòng đó phòng tử thi, vật chứng bên đây. Nhầm. Những vật chứng thu được từ thằng Leighton. A cheap Đồng hồ. watch, Để bought tiền. with his own money, no doubt. Áo. These cigarettes are filled with cheap tobacco. Rẻ Nothing tiền interesting. luôn. Chỉ có cái súng này là... So this is the gun that Leighton was holding when he was caught by the police. It is a Webley revolver, a reliable weapon. It seems as though the shells were not removed from the cylinder. It seems as though the shells were not removed from the cylinder. Ủa còn đủ đạn không nhỉ? Cái game nó chưa thả cái súng xuống ta. Bình thường nếu mà khám nghiệm xong là... À đây nè, barrel catch nè. Hay mà. Còn... À đúng, mất 2 viên đạn luôn hả? 2 out of the 6 shells have been fired. There were 2 shots. Bắn 2 viên. Em nói dự kiện một chút. Không lót đặt two victim. Leighton revolver. Một vụ giết 2 người bởi 1 người. Tạm thời chỉ có như đó thôi chắc. Cái này thì có liên quan to victim. Different shot. À, ông kia ông nghe 2 phát súng khác nhau, nghĩa là phải có 2 người. Ông này ông suy luận là có thể cái phát thứ hai là một cái phát cộng hưởng của 2 phát đạn bắn cùng lúc. Thành ra cái phát thứ hai nó nghe nó to hơn, nhưng mà thực ra là cái lượt thứ hai ông nghe đó là có hai cái súng bắn cùng lúc. Thành ra là thực tế là có 3 viên đạn nữa. Cái này có vẻ hợp lý. Hoặc là do cái vị trí của cái vị trí thì nó có vẻ không hợp lý lắm ha. Nếu mà theo vị trí là phải có 2 thằng bắn. Mình nghiêng về cái 3 viên này hơn. Cái này thì mình đoán đại là cả 2 cái này nó đều có vẻ hợp lý. Nhưng mà tùy theo vị trí bắn thì mình thấy cũng không hợp lý lắm, tại vì nó khoảng cách nó cũng khá là gần á. Thì xét về khoảng cách gần như vậy thì âm thanh nó đi cũng nhanh, không có cái sự khác biệt quá là nhiều, mà phát 2 là nghe to, phát 1 mình nghiêng về cái 3 phát súng hơn. Mà bây giờ nó lại đỏ. Double murder. Nó lại đỏ. Đỏ nghĩa là nó không đúng. Lướt liệt. Common statement.
Rồi cái nhân chứng. Cái dấu này là cái gì ta? Vị trí bắn hả? Mình đã nghi mình 3 phát đạn thôi ta, nhưng mà một phát đi đâu? Cũng không đúng lắm. Thì 2 phát đạn vẫn có vẻ hợp lý hơn ha. Hết lụi được rồi. Bây giờ phải làm sao mà chứng minh được cái thằng Chapman đó nó vô tội. Và thẩm vấn nó chút. Qua đây. Please escort this suspect for interrogation. Good evening, Mr. Chapman. Who are you? I've got nothing to say. It's all a mistake. Calm down, Leighton. I have come here to help you. To find out if you truly are innocent, as your younger brother Wiggins has told me. My brother? You know him? Then that means you're... Sherlock Holmes. Oh, blimey. All right, Mr. Holmes. I'll tell you everything. Good. Tell me your account of what happened. I left my work and I hurried up to see the fireworks in Whitechapel. Đi xem pháo hoa. I was late, so I decided to cut through off Moon Street. I saw the first fireworks light up in the sky. I bumped into a constable on a corner before entering Half Moon. Then suddenly, what with all the firework flare, I saw 2 men. They were both lying flat in the middle of the street. I stopped where I was. I thought about turning back to the police, but as I was thinking of that, I saw a third person. He was leaning over the body that was furthest from me. The second I saw him, he raised his head and he stared at me. In a flash, I saw his gun, but he made a dash for it instead and he escaped through Whitechapel Street. Kể nhanh quá mình không có theo kịp luôn á. So you might still have had time to return to the constable. I panicked. I didn't know what to do. Anyway, I approached the bodies just to see if they were still alive. I Vậy là saw thằng that này có one tiếp cận cái body. had blood pumping out of his stomach. He was dying. It was horrible. The second one was already dead. He had a hole in his head. He was holding a gun in his hand, though. I took it, Trời, lấy and cái then I súng followed the chi? third man. Thằng này nó lấy cái súng của một trong hai cái ông đó xong rồi nó dí theo. Vậy là 3 phát súng có vẻ hợp lý hơn. Một phát súng của một trong hai cái ông đó bắn lại nữa. Interesting. Pray, continue. I turned a corner, and I saw the man standing in the middle of the street. He seemed to be in some sort of panic. And then, Mr. Holmes, something strange happened. I told the police and they laughed at what I said, but I swear to you, my words are true. I started running towards him. But then I was blinded by a flash. It was so bright that I hardly saw anything for a good dozen seconds. But I kept running forward. As I arrived in Whitechapel, I heard a woman screaming. And then I was caught by the police. But there wasn't a trace of that man. Of course, then they found a gun and all that blood. I couldn't see the murderer escaping and all that mess. Perhaps I was still half-blinded at that moment. A thrilling account, my young man. Còn một người thứ ba là cái... Thằng thứ Leighton, ba này là thằng hung thủ are you rồi. able to describe the person whom you saw standing in Half Moon Street? Well, I wasn't able to see his face at all. It was too dark, Không nhìn thấy and he mặt, was too far away. đứng quá xa. I could see his silhouette. Cái bóng. And what about that? Nothing so special. He was wearing a jacket. He was quite average in size and his weight. I see. Was there anything else that struck you at the time? No. But perhaps... It's strange, but I can't remember the sound of his footsteps as he was running away. Perhaps it was because of the fireworks or the surprise of me seeing him. Lần đầu tiên Sherlock Holmes gặp ông này ha. Một cái sẹo rất lớn trên mặt. Sẹo sâu. Do đánh nhau. Do ông này lớn lên ở đường phố.
tù. Mấy cái dấu này có phải là cùng một cái tù với lại thằng kia không? Coi chừng plot twist nha, thằng này không biết có liên quan gì không đây. Tại sao lại có cùng một cái dấu tù đây nè? Vừa mới đánh nhau. Leighton, I confess I am puzzled. Why should a young lad like you take a gun from the hands of a dead man and set off in pursuit of a probable killer? I know. I keep wondering that, but at the time it was like a reflex. A criminal ought to be arrested, and he was armed. You were willing to risk your life. That was a little foolish, unless you wanted revenge. Đúng rồi. No, Mr. Holmes. I was just being brave and stupid. Có liên quan tới cùng cái tù nè. I'm sure that you were, but I believe that you may have recognized one of the victims, Brian Vercotti. You knew that gentleman well, did you not? However could you know that? You have a typical tattoo of the Westgate Brotherhood upon your hand. I observed exactly the same mark upon Mr. Vercotti. You came to know him from your sharing a past prison sentence. Am I correct, Mr. Chapman? Oh, God. You're right, Mr. Holmes. Thằng này lúc nào nó cũng giống. Thằng này nó nhìn thấy cái ông Brian Vercotti là người quen, chết ở đó nên nó lấy cái súng nó dí theo thằng kia. Would you tell me anything about Brian Vercotti? We were convicted for a robbery. Once in prison, both of us joined one of these fraternities. During that year, we tried to help each other out, you know? You were quite young then, I believe. Yes, Mr. Holmes, we were. We'd only stolen a pound of meat. After we were released, and when I saw what my little brother had become, I decided to work towards living an honest life. And Vercotti? He had a hard time. His sister had died in a Whitechapel dispensary while he was in prison. He had no family anymore. Our paths split. He fell back into crime. So you lost him? Yes. And for around 2 years, I heard no news of him at all. We shall see you soon, young man. Ok. Rồi, tiếp tục ha. Rút liệt. Oh, acquaintance. Rồi, nếu một tội ác bạo lực xảy ra cái đường này, một cái động lực cá nhân xảy ra với Leighton Chapman. Mình không nghĩ là thằng này nó lại là kẻ thù ác ha. Nó nói nó hoàn lương rồi mà. Trong mấy cái suy luận này nó hướng về đổ tội cho thằng đó vậy. Cái dòng này ý là nói thằng kia nó bịa ra cái người thứ ba thôi. Vừa mơ đó. Ủa kết luận luôn hả? No. Cái gì vậy? Oh no. No. Ba thấy súng. Suy luận lại đi ông nội. No. Má kết luận luôn hả? Ác vậy. Ác như chó. Rồi ok, mình xin tạm dừng tập này ở đây ha. Vì thời lượng video này cũng dài rồi. Mình sẽ tiếp tục trở lại những tập sau đến khi mình làm series. Mong mọi người tiếp tục ủng hộ, like, share, subscribe, comment giúp mình. Cảm ơn và bye bye.